Hôm nay em còn duy nhất 4 cái khoan bê tông của Dalot hàng 3 chức năng như này cho em. Em sẽ có cái chương trình sale tặng giảm giá đặc biệt cho các bác luôn nha. Con này hàng chính hãng của Dalot với logo là dập nổi trên máy như này. Máy có 3 chức năng này, đầu mũi khoan 2-26, xài điện trực tiếp 220V, công suất cực đại lên tới là 1010W nha. Canh có thể sử dụng làm thợ làm công trình thoải mái cho em được. Mà đặc biệt ngày hôm nay với mức giá chỉ có 560.000 đồng thôi. Canh hãy mua tại cái video này để mua được cái mức giá rẻ nhất. Lên đơn nhé, chốt đơn đặt hàng canh cứ gọi cho em là máy khoan bê tông của Dalot là mình sẽ có đơn ạ.